안녕하세요, Thanh-Hà. Xin chào các bạn, mình là Thanh Hà. Rất vui được gặp lại các bạn trong chương trình Cùng Nói Tiếng Hàn. Chương trình được hợp tác sản xuất bởi VTV7 và Học viện Kinh Sejong. Hôm nay MC cùng đồng hành với Hà đó chính là 안녕하세요. 저는 화이란입니다. 처음 뵙겠습니다. Xin chào các bạn, mình là Hoài Lan. Vậy là Hà cũng đi làm được hơn một tuần rồi đấy các bạn ạ. Và mình đã bắt đầu được nhận các công việc rồi đấy. Wow, công việc gì thế Hà? Muốn biết công việc là gì thì các bạn hãy cùng theo dõi đoạn hội thoại của ngày hôm nay nhé. 두근두근. Chúng mình cùng xem Hà nhận nhiệm vụ thực chiến tại công ty như thế nào ngay thôi. 자, 타나 씨, 드디어 엄청난 프로젝트가 시작됩니다. 이번 프로젝트의 목표는 우리가 유럽 시장에 성공적으로 진출하는 겁니다. 와, 유럽 시장이라니 벌써 가슴이 두근거려요. 이 프로젝트에서 저는 어떤 업무를 맡게 됩니까? 파워포인트, 엑셀 다 가능합니다. 타나 씨, 혹시 보물찾기사래요? 타나 씨에게 유럽 시장 조사를 맡길 생각이에요. 미팅 준비도 맡기려고 해요. 좋습니다. 유럽 시장을 조사할 때 신경 써야 할 부분이 있을까요? 아주 중요한 질문이에요. 같은 유럽이라도 나라마다 소비자 특성이 아주 다르니까 그 부분은 신경 쓰면 됩니다. 네, 알겠습니다. 미팅 전에는 무엇을 준비해야 될까요? 그럼 내일 5시에 미팅이 있는데 분위기도 이길 겸해서 최근 유럽 시장의 상황을 파악해보세요. 파워포인트 50장 정도 하면 충분할까요? 네, 열정을 꾹꾹 눌러 담아보겠습니다. 50장은 아닌 것 같아요. 타나 씨의 열정이 인정하지만 그 일정은 팀장님을 너무 놀라게 할 수도 있으니 살짝만 조절해 주시면 감사하겠습니다. 그럼 제 열정을 30장으로 압축해서 보여드리겠습니다. 좋아요. 그 정도 충분할 것 같아요. 궁금한 점 있거나 도움이 필요하시면 언제든지 물어보세요. 혹시 유럽 시장 분위기에 맞게 와인과 치즈도 준비할까요? 오, 정말 창의적인데요? 근데 회의할 때는 회의만 집중합시다. 그거는 나중에 회식할 때 사용하는 걸로 해요. 네, 최선을 다하겠습니다. 앞으로 잘 부탁드립니다, 대리님. 예. Vậy rồi cuối cùng Hà có làm kịp 30 trang bài thuyết trình không vậy? Tất nhiên là kịp rồi. Trông Hà mới như thế này này. 수고 많았어요. 감사합니다. Vậy với đoạn hội thoại này thì chúng ta có mẫu ngữ pháp mới nào để giới thiệu đến các bạn khán giả Thanh Hà nhỉ? Các bạn có để ý chị trợ lý đã nói với mình như thế này. 그럼 내일 오후 5시에 미팅이 있는데 분위기도 익힐 겸 해서 최근 유럽 시장의 상황을 파악해 보세요. Ở đây ta có cấu trúc ngữ pháp 리을 겸 해서 được sử dụng để diễn tả một hành động nhưng có xuất phát từ hai mục đích hoặc ý đồ khác nhau trở lên. Cách chia động từ như sau. Động từ có phụ âm cuối thì ta sẽ kết hợp với 겸 해서. Động từ không có phụ âm cuối thì ta sẽ kết hợp với 리을 겸 해서. Nghe thì vẫn hơi mơ hồ nên chúng ta sẽ cùng xem thêm ví dụ nhé. 새로운 시장을 조사할 겸 해서 출장을 가려고 합니다. Tôi định đi công tác và nhân tiện khảo sát tình hình thị trường mới. Trong trường hợp này, người nói chỉ có một hành động là dự định đi công tác nhưng lại có hai mục đích là đi công tác và đi khảo sát thị trường mới. Chúng ta có ví dụ sau nữa. 직원들의 의견을 들을 겸 해서 회식을 하기로 했습니다. Họ quyết định liên hoan nhân tiện nghe ý kiến của nhân viên. Trong câu này, ta cũng chỉ có một hành động ăn liên hoan, đồng thời lại có thêm mục đích là để nghe ý kiến của nhân viên. Các bạn đã hiểu rõ chưa nhỉ? Hãy thử luyện tập thêm về các câu sau nhé. 새로운 파트너사와 인사를 나눌 겸 해서 회의에 참석했습니다. Tôi tham dự cuộc họp để nhân tiện chào công ty đối tác mới. 업무 관련 경험을 쌓을 겸 해서 인턴십을 했습니다. Tôi thực tập cũng là để tích lũy kinh nghiệm liên quan đến công việc. Tiếp sau đây thì chúng mình sẽ học phát âm các từ mới cùng cô giáo Hàn Quốc nhé. 안녕하세요. 심하나입니다. 잘 듣고 따라해 주세요.
이해도. 이해도가 높다. 진출하다. 고객사. 참여하다. 조사하다. 경쟁사. 조언. 미팅. 파트너사. 아낌없이. 신경. 신경을 쓰다. 자료. 성공적. 파악하다. 정리하다. 작성하다. 여러분 정말 너무 잘했어요. 자, 타나 씨, 드디어 엄청난 프로젝트가 시작됩니다. 이번 프로젝트의 목표는 우리가 유럽 시장에 성공적으로 진출하는 겁니다. 와, 유럽 시장이라니 벌써 가슴이 두근거려요. 이 프로젝트에서 저는 어떤 업무를 맡게 됩니까? 파워포인트, 엑셀 다 가능합니다. 타나 씨, 혹시 보물찾기 기사래요? 타나 씨에게 유럽 시장 조사를 맡길 생각이에요. 미팅 준비도 맡기려고 해요. 좋습니다. 유럽 시장을 조사할 때 신경 써야 할 부분이 있을까요? 아주 중요한 질문이에요. 같은 유럽이라도 나라마다 소비자 특성이 아주 다르니까 그 부분은 신경 쓰면 됩니다. 네, 알겠습니다. 미팅 전에는 무엇을 준비해야 될까요? 그럼 내일 5시에 미팅이 있는데 분위기도 이길 겸해서 최근 유럽 시장의 상황을 파악해보세요. 파워포인트 50장 정도 하면 충분할까요? 네, 열정을 꾹꾹 눌러 담아보겠습니다. 50장은 아닌 것 같아요. 타나 씨의 열정이 인정하지만 그 일정은 팀장님을 너무 놀라게 할 수도 있으니 살짝만 조절해 주시면 감사하겠습니다. 그럼 제 열정을 30장으로 압축해서 보여드리겠습니다. 좋아요. 그 정도 충분할 것 같아요. 궁금한 점 있거나 도움이 필요하시면 언제든지 물어보세요. 혹시 유럽 시장 분위기에 맞게 와인과 치즈도 준비할까요? 오, 정말 창의적인데요? 근데 회의할 때는 회의만 집중합시다. 그거는 나중에 회식할 때 사용하는 걸로 해요. 네, 최선을 다하겠습니다. 앞으로 잘 부탁드립니다, 대리님. 예. 인사규정에 대한 신입사원의 이해도가 높아 금방 설명을 마쳤습니다. 프로젝트를 잘 끝내려면 모든 팀원이 회의에 참여하는 것이 중요합니다. 현지 시장을 정확히 파악하려면 고객사의 의견에 신경을 써야 합니다. 새로운 현지 시장에 진출할 계획을 세우고 있습니다. 여러 부서와 함께 이번 프로젝트 자료를 작성했습니다. 인수인계 시 유용한 표현. Những cách diễn đạt hữu ích khi bàn giao công việc. Khi bắt đầu công việc mới, chắc hẳn ai trong chúng ta cũng từng cảm thấy bỡ ngỡ với quy trình, tài liệu hay cả những luật ngầm trong công ty. Chắc hẳn ai cũng từng trải qua cảm giác ngơ ngác ngày đầu đi làm. Và một nhân vật siêu quan trọng trong giai đoạn đó chính là người hướng dẫn. Hay ở Hàn Quốc người ta gọi một cách rất là ngầu là Sasu, chính là người cầm tay chỉ việc cho mình ở công ty. Và trong quá trình tiếp nhận công việc, việc giao tiếp khéo léo với người hướng dẫn, tiền bối của mình là cực kỳ quan trọng. Thay vì lúng túng,
hoặc gật đầu lia lịa dù chưa hiểu rõ, thì bạn hãy mạnh dạn mở lời nhẹ nhàng bằng những câu như 혹시 실수하기 쉬운 부분이 있다면 알려주실 수 있을까요? Anh, chị có thể chia sẻ giúp em phần nào dễ sai sót không ạ? 이 부분은 제가 이렇게 이해했는데 맞을까요? Em hiểu phần này như thế này, không biết có đúng không ạ? Và chúng ta cũng đừng quên lời cảm ơn chân thành sau khi được giúp đỡ chỉ bảo, như là 자세히 설명해 주셔서 감사합니다. 빠르게 익숙해지도록 노력하겠습니다. Cảm ơn anh, chị đã giải thích cặn kẽ cho em. Em sẽ cố gắng làm quen thật nhanh ạ. 시간 내주셔서 감사합니다. Cảm ơn anh, chị đã dành thời gian cho em ạ. Những câu nói tuy nhỏ nhưng sẽ giúp việc bàn giao và tiếp nhận công việc diễn ra suôn sẻ hơn, đồng thời tạo thiện cảm và kết nối tốt hơn với đồng nghiệp. Chỉ cần vài câu nhỏ xíu mà có thể giúp bạn không bị lạc trôi trong công việc đấy. Nhớ nha, giao tiếp khéo léo, bàn giao chất lượng, làm việc mượt mà. Trong hội thoại đầu tiên thì chúng mình đã thấy trợ lý Grace Chen giao công việc cho Hà rồi. Tiếp theo đây, hãy cùng xem Thanh Hà nộp bài như thế nào nhé. 자진님, 유럽 시장 조사를 완료했습니다. 제 정석과 열정을 가득 담았습니다. 벌써 다 했어요? 네. 자, 좋아요. 자, 어디 한번 볼까요? 보시오. 유럽 소비자는 주로 라면을 즐긴다. 라면이요? 네. 파리의 봉주르 슈퍼마켓에 한국 라면이 이점에 있는 것을 보고 영감을 받았습니다. 혹시 설마 영국, 독일, 프랑스 소비자 조사도 다 라면 중심인가요? 네. 그리고 이탈리아는 파스타가 있으니 경쟁 상대로 분석해봤습니다. 하나 씨, 이건 마케팅 전략이 아니라 거의 라면 연구 계획이에요. 제가 방향을 잘못 잡은 건가요? 이렇게 재미있는 신입사원 처음이에요. 그렇죠? 제가 방향을 잘 잡았죠? 아니요. 너무 멀리 갔어요. 여기 보면 태국 MZ세대 소비 트렌드, 베트남 소비자 구매력 분석, 그런 게 우리가 말하는 시장 조사예요. 유럽 지역을 다시 한번 조사해 볼래요? 제가 샘플 보내줄게요. 다시요. 자, 맛있게 드시고 파이팅 합시다. 오, 네. 다시 열심히 잘해보겠습니다. 네, 맛있게 드세요. 알겠습니다. 감사합니다. 네. 나 완전 괜찮아. 다시 잘하면 되지. 여러분 보세요. 제가 이렇게 열심히 준비했어요. 이번에 꼭 통화할 거예요. Vừa rồi là một đoạn hội thoại ngắn giữa trợ lý Grace Chen và Thanh Hà. Trong đó ta thấy có câu 유럽 시장을 다시 한번 조사해 볼래요? Với cấu trúc ngữ pháp 볼래요? Không biết các bạn, khán giả có còn nhớ ý nghĩa và cách sử dụng của cấu trúc ngữ pháp này không nhỉ? Ngữ pháp 볼래요 thường dùng để đề nghị ai đó thử làm một điều gì đấy hay không. Đối với môi trường công sở thì ngữ pháp này thường được sử dụng để thể hiện đề nghị nhẹ nhàng đối với người nghe, giúp cho bầu không khí giao tiếp trở nên nhẹ nhàng, dễ chịu hơn đấy các bạn ạ. Cách chia động từ như sau. Nếu thân động từ hành động kết thúc bằng o thì sử dụng 볼래요. Ví dụ 만나다 sẽ trở thành 만나볼래요. Nếu thân động từ hành động kết thúc không phải bằng o thì sử dụng 볼래요. Ví dụ 가르치다 sẽ trở thành 가르쳐볼래요. Nếu thân động từ hành động kết thúc bằng 하다 thì sẽ sử dụng 해볼래요. Ví dụ 참여하다 sẽ trở thành 참여해볼래요. Các bạn hãy cùng đọc một vài ví dụ sử dụng ngữ pháp này trước khi học phát âm từ mới cùng cô giáo Hàn Quốc nhé. Thanh 씨, 이 부분을 조금 수정해볼래요? Thanh Hà ơi, bạn thử chỉnh sửa một chút phần này nhé. 조이 씨, 이번 프로젝트에 참여해 볼래요? Trời ơi, bạn muốn tham gia dự án lần này không? 잘 듣고 따라해 주세요. 정성,
열정, 소비자, 경쟁 상대, 소비 트렌드, 구매력. 맞아요. 오늘도 너무 잘해줬어요. 회의에서 의견을 발표해 볼래요? 이번 기회에 엑셀 고급 기능도 배워볼래요? 다른 방법으로 진행해 볼래요? 이 보고서를 마무리해 볼래요? 이 대리, 이메일 내용을 다시 한번 확인해 볼래요? 대리님, 유럽 시장 조사를 완료했습니다. 제 정석과 열정을 가득 담았습니다. 벌써 다 했어요? 네. 자, 좋아요. 자, 어디 한번 볼까요? 보시오. 유럽 소비자는 주로 라면을 즐긴다. 라면이요? 네. 파리의 봉주르 슈퍼마켓에 한국 라면이 이점에 있는 것을 보고 영감을 받았습니다. 혹시 설마 영국, 독일, 프랑스 소비자 조사도 다 라면 중심인가요? 네. 그리고 이탈리아는 파스타가 있으니 경쟁 상대로 분석해봤습니다. 사실 이건 마케팅 전략이 아니라 거의 라면 연구 계획인데요. 제가 방향을 잘못 잡은 건가요? 이렇게 재미있는 신입사원 처음이에요. 그렇죠? 제가 방향을 잘 잡았죠? 아니요. 너무 멀리 갔어요. 여기 보면 태국 MZ세대 소비 트렌드, 베트남 소비자 구매력 분석, 그런 게 우리가 말하는 시장 조사예요. 유럽 지역을 다시 한번 조사해 볼래요? 제가 샘플 보내줄게요. 다시요. 자, 맛있게 드시고 파이팅 합시다. 오! 네. 다시 열심히 잘해보겠습니다. 네, 맛있게 드세요. 알겠습니다. 감사합니다. 네. 시장 조사 보고서 작성하기. Cách viết báo cáo nghiên cứu thị trường. Báo cáo nghiên cứu thị trường là tài liệu thu thập và phân tích thông tin về thị trường bản địa để hỗ trợ việc ra quyết định kinh doanh. Ví dụ, có thể sử dụng vào mục đích xây dựng chiến lược gia nhập thị trường, phân tích đối thủ cạnh tranh, nắm bắt xu hướng người tiêu dùng, vân vân. Hãy viết báo cáo nghiên cứu thị trường như sau. Hãy loại bỏ nội dung không cần thiết và viết ngắn gọn, rõ ràng, tập trung vào thông tin cốt lõi. Cấu trúc một bài báo cáo bao gồm tóm tắt nội dung chính, tổng quan về thị trường, phân tích đối thủ cạnh tranh, phân tích người tiêu dùng, quy định và chính sách, đề xuất chiến lược. Hãy trình bày dữ liệu một cách khách quan. Để thu thập dữ liệu, có thể sử dụng khảo sát, phỏng vấn, quan sát hoặc sử dụng dữ liệu có sẵn như thống kê của chính phủ, các tài liệu báo cáo của các ban ngành, dữ liệu từ các tổ chức nghiên cứu thị trường. Khi sử dụng dữ liệu thì cần phải nêu rõ nguồn dữ liệu. Hãy sử dụng tài liệu trực quan như đồ thị hoặc biểu đồ. Hãy nhờ đồng nghiệp hoặc cấp trên kiểm tra để hoàn thiện các phần còn thiếu sót. Khi chuyển tài liệu báo cáo thành tài liệu thuyết trình, hãy làm như sau. Lựa chọn nội dung cốt lõi, tóm tắt những nội dung chính của báo cáo để đưa vào tài liệu thuyết trình. Trình bày ngắn gọn, truyền tải thông tin bằng cách sử dụng biểu đồ, đồ thị, hình ảnh vân vân. Nội dung ngắn gọn, sử dụng từ khóa và cách diễn đạt đơn giản thay vì những câu dài.
Cuộc sống công sở của Thanh Hà xem chừng hứa hẹn rất nhiều điều thú vị đúng không các bạn? Tất nhiên rồi, vậy nên các bạn hãy nhớ đón xem chương trình Cùng Nói Tiếng Hàn. Chương trình hợp tác sản xuất bởi VTV7 và Học viện Kinh Sê Trông. Có rất nhiều kiến thức chờ đợi chúng mình trong các buổi học tiếp theo đấy. Còn bây giờ thì chúng mình phải chào tạm biệt các bạn rồi. 안녕! 단어를 만들어 봐요.